Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for our community because we believe that our community thrives when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning. As you know, this is a bilingual program. We hope that every week we have an opportunity to bring to you a special guest to talk to you about what inspires you. And in the month of February, this is a month about love. But today we want to talk about the importance of following your passion and also self-care. So I would like to introduce to you Sir Daniel WINN to the show. Julie Yip, kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Đây là chương trình OC Health and Education, chương trình song ngữ. Julie hy vọng mọi quý vị đã vẫn theo dõi chương trình mỗi thứ ba lúc 7 giờ tối trên đài 56.10 và sáng thứ tư. Julie hy vọng hôm nay trong tháng 2 mình sẽ nói về cái quan trọng để cho nó cái bằng là self-care, làm sao mình chăm sóc cho mình để cho mình có thể chăm sóc cho người xung quanh. Hôm nay trên đài Julie sẽ giới thiệu cho quý vị đó là artist Sir Daniel WINN. Daniel, welcome to the show. Hello, Julie. And come on, I'm having me on the show here on Little Saigon TV. So excited and so much to share about my life history, and hopefully that will give everybody a better understanding about what I do and who I am, and maybe embrace on who they are and what they do in existence in their life. And you talk about love and self-care and self-maintenance. Follow your dreams, and that's exactly what I do. And hopefully we'll have an exciting interview today. Rất là cảm ơn Little Saigon TV cho anh lên đài nói chuyện cuộc đời của anh Daniel. Tiếng Việt Nam của anh thì không có rành lắm, nhưng mà tại vì anh qua đây lúc mà 9 tuổi, 1975, không có biết tiếng Việt Nam rành, nhưng mà anh sẽ cố gắng nói chuyện back and forth so we all can have a cultural experience in language. Right. You know, this show, you know, I purposely wanted a bilingual show. Tại Julie thấy rất là quan trọng nhất là mình làm sao mình giữ cái văn hóa người Việt Nam, cái ngôn ngữ về người Việt Nam. And lúc mà Julie thấy cái công việc của anh Daniel trong community, trong cộng đồng của mình á, Julie thấy là một cái người rất tài mà thiệt ra cũng có cái niềm thương cho cái quê hương của mình. So em muốn hỏi anh Daniel á, tell me a little bit about your history. How did you come to America, and what inspired you to be who you are today? Wow, that's a long, long time ago, but it made me who I am today. 1975 đó là cái ngày mình qua bên Mỹ, mà trước khi đó thì anh cũng hơi khổ. I was born in Biên Hòa, Đồng Nai, Việt Nam. And my father, ba của anh đi lính, and they thought he passed away. So my grandmother took care of me because my birth mother remarried, and my stepfather didn't want me. So my grandmother took me, but then my father didn't come back, so they assumed he passed away. Tưởng ba anh đi lính bị mất rồi đó. Hơn một năm, tại vì he was in a coma. So I was put in an orphanage. And cũng như là mồ côi. Lúc đó thì cũng khổ, tại vì không cha không mẹ. Bà nội thì rất cố gắng, nhưng mà bà nội cũng khổ lắm. So she put me in a orphanage. And the orphanage was tough. Back then, mấy cô sơ cũng rất là khó tánh. And anh lúc đó thì khoảng năm 6 tuổi, 8 tuổi, 6, 7, 8, không biết nữa. Nhưng mà vẫn nhớ nhiều ha? Cũng nhớ nhiều, tại vì lúc đó rất là khó. But it actually is what made me who I am today. Okay. Tại vì lúc đó anh cũng quậy lắm. Tại vì lúc đó lì mà hơi bực mình. Tại vì cũng như là mình, lúc đó anh nhỏ đó không có biết là ai thương mình hết á. Tại vì mình là con nít mà tưởng bố mình không muốn mình, mẹ không muốn mình, bà nội không muốn mình. Rồi sau khi đó trong cái orphanage đó thì anh quậy quá, người ta đuổi anh ra luôn. Đuổi anh ra thì bà nội anh thì đến lấy anh về, mà anh thì cũng phá quá, thì anh cũng kinda ran away from home. So I slept out in the street. Một côi bộ đời lắm, phá lắm.
And then eventually ba anh về trở lại, một năm mấy trở về, and then explained to us that he was in a coma. So it was good. So life started to be better. So he remarried. They had their own child, my stepbrother. And eventually, 1975, the last day of Saigon, we were able to escape. Tại vì ba anh đó was an interpreter in the U.S. military. Oh, okay. So they gave him the opportunity to take his wife, my stepmother, and my brother, myself, to U.S. And I remember that very vividly. Nó rất là a little bit traumatic. Tại vì chạy trong ngoài đường á, thấy nhiều người khóc mà rất là khổ. Mình eventually I went on the top of the building to the helicopter. Right. And sau khi đó bay qua bên Guam and bay qua bên Đồng Nai to go on a cargo plane and then went to Guam. Lúc đó anh chưa có biết là máy bay là cái gì, và anh hỏi ba anh là máy bay là cái gì, and then they said, sẽ lên cái con Big Bird, Metal Bird. So sau khi đó anh qua Mỹ. Wow. Cuộc So đời you anh had a nhỏ. very hard journey as a child. Yes. Being an orphan, but you had this opportunity to go to America. So tell me what that journey was when you got to America, and how did you grow to this person that you are today? Lúc mà qua bên Mỹ đó cũng khó cho bố mẹ của anh luôn. Tại vì lúc qua bên đây đó, mẹ anh thì my stepmother đó không có nói tiếng Anh. My father did speak English, and we were they call it back then là cũng như là sponsored đó, by cái gia đình này, and we all live in one small room. And ba anh đó thì he went to work at a mushroom factory, picking nấm, and my mom worked at a farm picking strawberry, đi hái mấy cái trái dâu đó. And at night they went to school. So bố anh thì eventually became an attorney, lawyer, and my stepmother became an architect. And I was able to study a lot, and I absorbed English like a sponge. And nói anh học rành Did they lắm. encourage you to go into the arts, or how did you get into the arts? No, bố mẹ anh thì lúc đó cũng rất là khó. Tại vì lúc mình vào bên Mỹ đó cũng khổ lắm. Tại vì bố mẹ phải làm ban ngày, ban đêm phải đi học. And anh lúc đó có 9 tuổi phải take care of đứa em của anh. Bố mẹ rất là khó. But what I had to learn was phải biết dọn dẹp, phải biết nấu ăn, phải biết học giỏi, because they wanted me to be successful. And it was a tough time for a 9-year-old. So I felt also abandoned because I never see them. Lúc đó cũng buồn lắm, tại vì không có thấy bố mẹ nhiều, mà cái responsibility đó, cái kinh nghiệm không có nhiều, nhưng mà phải biết nhiều, làm nhiều chuyện. So I was forced to learn a lot, but in actuality it's good for me, tốt cho anh. Tại vì lúc 10 tuổi đó, tại là I actually won the National Spelling Bee, and I was actually the only nhỏ lớn Asian. lên học cũng giỏi. I was forced to in a way. Tại vì em biết là mình Việt Nam, cái gốc của mình là bố mẹ mình lúc nào cũng muốn mình thành công. Lúc nào cũng muốn mình là bác sĩ hay là luật sư hay là làm cái gì rất là có hay, ý nghĩa, có nghĩa mà phải có tiền vô nữa. Vâng. So I had no choice. But it was a difficult transition in school. Tại vì đi học cũng vậy nữa. Tại vì lúc đó thì mình vô đi học elementary school đến all the way to high school đó, there was no Vietnamese. Không có người Việt Nam, không có người Asian. So we kind of stand out. You understand that? Mình là của người ta ngó mình rất là lạ lùng, rất là ngạc nhiên. Ủa, cái người này sao khác mình quá. So it is a good and bad. Có thể tốt, có thể không sao, có sai xấu. Nhiều người thì ngạc nhiên thích mình đó thì nói chuyện, mà nhiều người không có biết mình nhiều đó, người ta có thể kỳ thị hay là không hiểu đó, thì nó ghen hay là cạnh tranh hay là, and then they don't treat you well. So you experience both sides. So I think what I'm hearing is that, you had this upbringing, you had some accomplishments as you got here. Now, did all of those feelings translate into art pieces that you end up creating in your, the highlight of your art skills? I believe that art is something that you have an innate ability. Cái đó là
trời sanh ra cho mình cho cái gift cho mình cái này. So like yourself, you are in this business right now because you were given this gift. And it's a combination of my ability that I always love art. So I've always had it in me. So eventually I gave up everything that was expected to me and do what I wanted to do. And I went with my heart. Lúc đó đó anh mới biết là thành công là cái gì. Tại vì mình đi theo cái mơ của mình, cái team của mình muốn cái gì mình làm cái đó, mà mình làm 100% á, sẽ thành công. Okay. Well, Julie hy vọng sau phần quảng cáo Julie sẽ hỏi chi tiết thêm về cái journey của anh. Julie một lần nữa muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay mình có một cái câu hỏi rất là đặc biệt, hỏi về gặp được anh Daniel, Sir Daniel WINN, về công việc của ảnh, về cái lịch sử của gia đình. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Sir Daniel WINN. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue our conversation with artist Sir Daniel WINN. The first part, Daniel, we were able to learn more about your personal journey, your challenges as a child. But in this segment, I want to learn more about your journey on how you became an artist. Because, you know, as for me, I'm a speech pathologist. So that means I specialize in eating and talking. So I know how important it is with food because that connects people. But when we talk about communication, you know, most of the time people think communication is with voice and with words. But what I really love about your work on Daniel is you're able to communicate without words. So as an artist, nghệ sĩ, you were able to do so much. Can you tell me how that journey is for you? Well, art is a very innate ability, and that decision came when I had an epiphany. Tại vì bố mẹ anh đó lúc nào cũng khuyên anh đó là trên đời này rất là ngắn, mình làm vì tốt cho người đó thì cái đó đó là mình sẽ be remembered when we leave this world. And initially anh sẽ đi học UCI bác sĩ pre-med, and because I wanted to heal people physically, but then I gave it all up and decided to become an artist. And I actually lived in the street actually for 2-3 years, not because I wanted to. Anh ở ngoài đường tại vì anh muốn be self-sufficient. Bố mẹ không biết anh rất là khổ, nhưng mà anh muốn thành công, to become người nghệ sĩ rất là make a difference in this world. Anh muốn làm cái gì cho cuộc đời mà cái tranh hay là cái bức tượng của anh đó sẽ make a difference for people to help themselves. Because cái cuộc đời của anh rất là khổ lúc mà nhỏ, mà bây giờ cũng còn khổ nữa. Nhưng mà mình làm sao cho ai cũng biết là cuộc đời mình sao cuộc đời của người ta đó sẽ thành công luôn. So, you know, when you talk about art, that it actually, you want that independence and the ability to understand the struggle and to make sure that that art helps and inspires people to be successful. So, but is it an easy journey to be an artist? Is there formal training? Because I know you mentioned the innate, that, you know, you kind of have it or you don't. So, Julie, muốn hiểu thêm là, you know, tại Julie, cái ước mơ của Julie là I want to be an artist, but I didn't follow my passion. So, Julie muốn, lại cái show hôm nay là mình nói là February là một cái tháng là mình về yêu thương, làm sao mình đi theo cái tim của mình, làm sao mình làm cái công việc gì mình thích muốn làm. So làm sao anh có cái hướng đi mà vô được đây mà được về không phải là đi vô hướng art mà được làm thành rất nhiều cái thành công? I think anh nghĩ là cũng ý trời muốn mình làm sao cho thành công, cho làm tốt cho trên đời đó, thì cái đó là mình sẽ đi cái đường đó. Anh đó thì lúc mà anh bỏ tất cả cái đi học y khoa, become an artist, nó rất là khó, cũng khổ lắm. Tại vì cái cuộc sống của nghệ sĩ không phải dễ, rất là khó. Tại vì có cả triệu nghệ sĩ trên thế giới, mà dưới 1% sẽ thành công. Anh đó thì không biết tại sao mà
được thành công, anh nghi là tại vì cái đó là ý trời, cái thứ nhất, mà cái cuộc đời của mình làm tốt cho người ta đó thì nó sẽ trở lại cho mình. Tranh với tượng của anh đó là cái triết lý của anh. It's my philosophy. It's more than it's just more than art. Cái đó là cái message, cái truyện của anh. It's more like a visual language, cũng như là cái bức tranh, cái bức tượng của anh là nó sẽ kể cái chuyện cuộc đời sống khổ, nhưng mà nếu khổ đó thì lúc nào cũng có sung sướng. Khả năng của mình nếu không có tối đó thì không có trắng, không có đắng thì không có ngọt. That's why in my life I want to share that, because nếu anh là người bác sĩ, which I wanted to be, I heal maybe có thể 1.000 người. But my art, tranh với tượng của anh đó, maybe will last cả 100 năm mà sẽ heal cả 1 triệu người. Even lúc mà anh không còn ở trên thế giới này nữa đó, thì nó lúc nào cũng là has a message of my philosophy. Cái triết lý của anh sẽ giúp đỡ nhiều người trên cuộc đời hiểu cuộc sống. Tại nhiều người không có hiểu là cái người họa sĩ là cũng có thể giúp đỡ người. Because you know, a lot of times people don't realize that art is actually medicine. You know, and that's one thing I was talking to, you know, during the commercial break. We talk about how it's so important for self-care and self-love, because I was mentioning to you that I was working with a designer who had this device called the emotive. And it's a device that you put on your head and it can read your brainwave. But I was sitting right next to a practicing monk. When we put it on his head, the person who had the device thought it was broken. But the truth was, he was so zen, so calm, and what I think is so present that there wasn't any activity. You know, so I want to ask you, you know, when you get into art, do you have to go in this mind space to actually channel that story that you're talking about? 100%. Okay. Em nói cái meditation đó là rất là quan trọng. Tại vì lúc mà anh vẽ hay là anh làm bức tượng đó, thì lúc đó cái energy của anh, cái đầu óc của anh nó phải suy nghĩ rất là quan trọng. Tại vì cái đó là cái triết lý của anh, cái message của anh. Anh muốn kể cái chuyện là cuộc đời của anh. Em nghĩ là mà lúc mà anh xong đó là một người sẽ ngó cái bức tượng của anh hay là bức tranh của anh đó, người ta sẽ thấy cái gương của người ta, chứ không phải là cái cuộc đời của anh. Nhưng mà cái đó là cuộc đời của anh, đắng ngọt, tối sáng, buồn hay vui, thì cái đó là anh kể trong cái chuyện, trong cái painting với cái sculpture của anh. Anh muốn cái người mà ngó vô đó, ngó sâu trong đó. Tại vì lúc mà anh vẽ hay là anh làm tượng đó, anh rất là meditate. Anh muốn kể cho người ta ngó vô là trên đời đó, cái gì sẽ bị đó thì mình phải chấp nhận. Tại vì nếu không có cái đó thì mình không có we don't appreciate, không có quý cái opposite. So there will be no life without death. We don't appreciate as much. And there will be no sweet without the bitter. So when people see my painting or my sculpture, người ta sẽ thấy là cuộc đời sống của người ta. Tại vì trên cuộc đời mình lúc nào mình cũng có gia đình bệnh hay là mất hay là cái gì không vui. Mà nếu người ta ngó sâu vô đó, cái đó là ý trời, ý cái universe, thì người ta sẽ hiểu. Nếu mà embrace đó, we can move on, and that's healing. And one last thing, cái cuối anh muốn nói đó là nhiều lần anh đi cái triển lãm của anh đó, anh thấy nhiều khách của anh, nếu mà người ngó tranh hay là tượng của anh đó, người ta đứng đó, người ta khóc. Anh hỏi người ta mới ngó anh, người ta mới kể chuyện. Đến lúc đó anh mới biết là cái cuộc sống của anh, là cái nghề này là đúng cho what I need to do. Well, thank you so much for bringing so much healing and so much conversation to the world on Daniel, because, you know, what you're sharing with us is that your art piece is just not just something that people can just appreciate, but it really facilitates maybe their feelings. And what I'm learning today is that, you know, kind of like what you mentioned about your life, the struggles that you had as a child and the successes that you have now, those you said are very necessary to who you are. And I really love the reminder that, you know, without light there's no darkness, and with no darkness there's no light. Because mình chấp nhận hết về cái đau khổ của cuộc đời của mình, để mình mới có thể thấy cái niềm vui, cái niềm thương, về cái thành công, về cái hạnh phúc của mỗi người.
Tại Julie thấy đó là anh Daniel hôm nay á, làm giảng cái công việc của anh rất là đẹp. Because nhiều lúc Julie thấy mấy cái art, I think it's beautiful, but I didn't really understand how it impacted your audience. So thank you so much, and Daniel, for sharing that today. After the commercial break, we'll definitely have much more opportunity to talk to artist Sir Daniel WINN about his work, his impact in the world. Today, our show is to focus on self-care, self-healing, self-love, but most importantly, about following your passion. Daniel is reminding us that, no matter what happens in our life, the bitter, there's also sweetness. So when we embrace and we accept that, I think our life has more peace, more meaning, and more happiness. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với nghệ sĩ Daniel WINN. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show. I'm your host, Julie Yip. We have so many opportunities to learn about Sir Daniel WINN's background and also the meaning behind your work. From the outside, I see a person that is so peaceful, happy, and successful. And I want to ask you, what does that mean to you when someone tells you that that's what you share with a person like me as an audience or as a consumer of your art? I think success for me is being able to share my philosophy. Cái triết lý của anh đó, nếu có người xem á, hiểu á, thì cái đó là success của anh. Anh lúc nào cũng nhớ một câu anh nghe người ta khuyên anh là success in your journey is what you make an impact positively in this world. That's what success is. And anh đó thì biết là ý trời muốn anh thành công, cái chuyện của anh. And also believe and manifest in yourself. I love to visualize and manifest positivity. Tại vì cuộc sống của anh lúc mà nhỏ đây thì rất là khổ. Dạ vâng. Tưởng là ai cũng bỏ mình hết. Nhưng mà cái đầu óc của mình đó, lúc nào cũng suy nghĩ tốt, mà manifest là hiện ra chuyện tốt á, thì thế nào sẽ thành công. So that's actually exactly what's happening in my life, is everything I manifest has come true. Wow. Now, in front of you, Sir Daniel, I see so many magazines and all of these beautiful work. And this is not everything that you've done. Can you share with us a few things that you brought today? Mấy cái này là mấy cái báo chí mà trong cover. Bìa thứ nhất hết đó là I was very successful at being interviewed by a lot of big international magazines worldwide. Okay. Written in Forbes magazine, being Harper Bazaar, being in Art Confidential, all of the world, because they wanted to know more about my work and who I am. And I manifest that. Anh cũng như là anh muốn người trên thế giới to understand my artwork, to appreciate my artwork and my philosophy. So in a very fortunate ways, all this happened in internationally in magazine, but also in Hollywood, and also even being knighted. And có người I think they call it the prince is, I don't know what the word prince in Vietnam is, as a royal prince, knighted me as hiệp sĩ. And now I'm actually in a movie, and next year, năm tới đó, thì có một người director, famous award-winning director that's going to be actually doing a movie based on my life. So I'm very, very excited with being able to have all this come to me, but I think it's because of the positivity, the manifestation, the meditation to make it happen. So anh nghĩ là chừng nào cái đầu óc của mình suy nghĩ tốt, thì trong cái tương lai sẽ có nhiều cái việc tốt đẹp hơn, phải không? Đúng, I think meditation too. Em nói là lúc mà mình thiện, mình ngồi. Đúng rồi, mình ngồi đó, mình meditate, mình visualize, mình muốn cái gì đó sẽ có cái đó. And meditation is actually good for your health. Tại vì anh là cũng bây giờ là 57 tuổi rồi, anh cũng meditate rất nhiều, anh tập thể thao, tập thể dục 3-4 lần một tuần. Tại vì cái đó là rất là quan trọng. It's very important because, for people my age,
health is everything, and I want to be very healthy, and I exercise very well, and to look, not just to look good, but physically, but mentally. And if you're healthy physically and mentally, then you're able to do so much more through meditation and through manifestation, and to be able to have everything you want. No matter what happens in your life, there's always going to be chaos, but it is up to you to make that chaos into something more ordered and beautiful. So what is so important to you is really self-care. So you can deliver your philosophy, your message to the world. Self-care is actually one of the most important thing, if not the most important thing. Cái đó là rất là quan trọng, tại vì về cộng đồng Việt Nam của mình á, mình suy nghĩ người khác, mình chăm sóc gia đình, mà mình không có thường, chăm sóc mình. Tại that's why cái cộng đồng Việt Nam của mình á, Julie hy vọng hôm nay anh Daniel tới đó, mình sẽ nhắc nhở khán giả của Little Saigon TV làm sao mình phải để dành thời gian để cho mình chăm sóc mình, để cho mình chăm sóc gia đình với cộng đồng tốt đẹp hơn. Anh có một cái chuyện này có thể là maybe explain a little bit. Okay. Nếu mình với đứa con mình trên máy bay, mà máy bay đó nó trục trặc, nó sẽ không có tốt, mà cái oxygen rớt xuống. Why do they always say put it on yourself first? Tại sao người ta nói là lúc nào cũng để trên mình trước khi mình để trên con mình? Tại vì nếu mình không có self-care, lo cho mình trước, thì mình sẽ mất. Then sau khi đó, đứa con của mình, your child and yourself both gone. So you get không có khả năng, mình phải giúp đỡ mình trước. Tại vì nếu mình không giúp đỡ mình đó, mình có tương lai, mình có tài đi, nhưng mà mình không có giúp đỡ mình cái xác của mình thì có mất đi đó. Thì tại sao mình giúp đỡ trên thế giới này được, giúp đỡ con mình được? Mình phải self-care cho mình trước. Và sau khi đó, cái physical mà cái mental đó thì sẽ tốt đó. Then we're able to help not just your family, but the world. But if you're not able to physically and mentally self-care, then you're gone and nobody's being helped. So you're absolutely right that self-care, em nói đúng, là rất là quan trọng. Tại vì cái đó mình không có self-care cho mình đó, thì mình không có care cho ai được hết. Tại một lần á, Julie nghe có một cái người ở đây họ nói đó là sometimes mình làm self-care, mình nghĩ là mình selfish. Mà em nghe một cái cô đây nói là when you take care of yourself, you're going to be self-full. And oftentimes, when I visit one of my mentor, Dr. Sharani, she always tells me, don't pour from an empty cup. And what I learned, and it took me a long time to really understand what that meant, because I'm so used to giving. So I'm always pouring, but I don't expect people to pour back for me. And I think that is where my journey is about balance, was learning to receive. So then my cup is always full. Right. And another message that I learned also was that whatever is in the cup is actually self-care. Whatever you have extra flowing out of the cup is what you're able to offer to the world. And that to me was such something so much more tangible, because then I don't feel as selfish anymore. And I think that's where my mental health journey is that, I think a lot of us, and especially artists too, we know sometimes mental health is something that we kind of glaze over. But I'm so happy that you're here, and Daniel, to remind us that, to be a successful artist or even a successful mother and a community servant, you really have to take care of yourself. And I love the philosophy and what you do. And so, as far as we closing into a commercial break, what is that direct message you want to say to our audience watching today? Cái message của anh đó là nếu mình self-care cho mình đó, if you take care of yourself, you also take care of others. Anh làm nhiều charity. I donate a lot to a lot of charity. Rất nhiều việc từ thiện ha. Rất là nhiều thiện. Tại vì nếu mình có khả năng, tại vì mình take care of ourselves and be successful, then we're able to have so much more to give. So if you don't take care of yourself and be successful, what can you give? You can give maybe 1%. Mà nếu mình rất là thành công, rất là tốt, mình sẽ đưa 50, 60%. So by being successful is not a bad thing. Being self-care yourself is not a bad thing. It's actually you're doing it for others. If you're taking care of yourself, you can take care of so much more. I love what you said. Taking care of yourself is actually for others. It is. Wow. It is. I think that's a very important message on Daniel. I really love ending this this segment with that, because Julie muốn
nhắc quý vị, giống như anh Daniel nói hôm nay á, chừng nào mình chăm sóc mình là thiệt ra mình chăm sóc cái người xung quanh mình với cái người trong cộng đồng của mình. Thì sau phòng quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với nghệ sĩ Daniel WINN on the show. After the commercial break, we're going to continue to talk to Daniel WINN about this program. But most importantly, that one message that he wants to leave right now is when you are doing self-care, you're really allowing yourself to care and to give back so much more to the community. Cảm ơn quý vị khán giả. Go Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show. I'm your host, Julie Yip. We're going to conclude this program into learning more about Sir Daniel WINN's impact in the Asian American community. Anh Daniel, Julie thấy đó là cái công việc của anh là rất có nhiều ý nghĩa. Không phải là để cho về mình thấy cái xinh đẹp không, mà thiệt ra nó có nhiều cái message về cái nhiều hướng dẫn về làm sao mình có cái thành công về cái hạnh phúc trong gia đình. Mà Julie thấy đó là công việc của anh ảnh hưởng cái người Á Châu rất nhiều. So can you tell me a little bit about your impact in the Asian American community? Anh là người Việt Nam, gốc của anh đó là người Việt. So my background is Vietnamese and I am very proud to be Vietnamese and an Asian American. And whatever impact I feel I can do for the community, our community, the Asian community, it makes a difference. That is my goal because that is something that is making a difference. And particularly có hai cái project anh đang làm, một cái làm xong rồi là with the Lý Tiểu Long Award, cái thưởng á, con của Lý Tiểu Long Shannon đó commissioned me to create a beautiful award like the Bruce Lee Award. So every year, mỗi năm đó the Bruce Lee Award sẽ đưa cho một người to receive it that deserves it in the art acting industry. Okay. So that was actually very exciting. And aside from that, cái Asian World Film Festival đó là cái phim lên thế giới cho người Áo Châu á. Cái ông president của cái organization đó commission Daniel làm một cái bức tượng cho mỗi năm, thưởng cho mấy người director, actor and actress, just like the Oscar. Wow. And I But was specifically for the AAPI community. Specifically only for the Asian World Film Festival. It's like the Asian version of the Oscar. Okay. And I was able to be commissioned to create that sculpture equivalent to like the Oscar. So cái đó là anh rất là vui mà rất là very proud to be able to do that because it impact the Asian world majorly, not just Vietnamese, Chinese, Korean, Japan, all over the Asian community. But the most upcoming thing đó, cái mà sắp sửa đến đó là anh rất là vui đó là my sculpture, mấy cái bức tượng của anh đó là sẽ be permanent at the Golden West College, đại học. They actually have created new buildings for this college, and 4 of my monumental sculpture will be placed there permanently. Cái đó rất là quan trọng cho anh, tại vì cái Golden West College đó là I believe 50% là người Việt Nam đi học chỗ đó. Mà mấy người Việt Nam mà cũng là điều khác mà nghệ sĩ luôn đó. They were able to see the work and I'm able to help them pursue their dream and their career. And I think just, as a student, when they see an art piece that's there and knowing that that person, you yourself, Sir Daniel WINN, I'm sure it gives them a lot of inspiration that they too can succeed and they too can one day have an exhibit that's permanent and a fixture in the community. I want them to see what an orphan who came from nothing. Anh là mồ côi, không có cái gì trên đời hết mà không có, lúc đó không muốn sống nữa tại vì không có biết là ai thương mình. Cũng bị bỏ. And then became successful, thành công trên người nghệ sĩ trên thế giới. Anh muốn Việt Nam mình, nghệ sĩ, học trò hay là ai mà ngó cuộc đời sống của ta đó, that it is possible that all of us
if we have positive energy, manifest, and understand and embrace that cuộc đời của mình, if something bad happens, cái gì mà không xấu trên đời của mình đó, mình embrace it, chấp nhận đi, học cái bài đó. Dạ vâng. Tại vì cái bài đó sẽ cho mình thành công. It's like working out. Physically, mình self-care đó anh nói đó. Yes. Lúc mà anh đi gym á, trời ơi anh mệt lắm. Cái mỗi lần mà anh có cái trainer, anh tập thể thao, tập thể dục á, you weight á, mỗi lần anh về ngày sau đó, cái body của anh nó mệt mà nó mỏi mà không có đi trên lầu được nữa. Cái đó cái pain. Dạ, vâng. Nhưng mà cái pain đó sẽ làm thành công cho cái health của mình. Dạ, vâng. Plus get a six pack too, 6 múi. So cái đó rất là quan trọng, tại vì mình không có Mình phải chịu khó chút. chịu khó chút xíu, không có đau thì không có sướng, Dạ. không có buồn thì không có vui. Dạ. Em nói anh cũng lúc nào cũng kể lại đó, hồi đó anh rất là buồn mà rất là khổ, mà tại vì cái đó nó cuộc đời của anh nó đổi lại sự thành công. Yeah. So em thấy là giống như bữa nay á, cái message của anh đó là cái về trong cuộc đời của mình á, có thể tốt hay đẹp hay không tốt, mình cũng phải chấp nhận. Mà trong cái chấp nhận đó thì mình có thể cho mình cái suy nghĩ về nó tốt đẹp hơn, mình nó thay đổi ha. You know, because I know like there's a quote from Mother Teresa that I love. It says, some people come in our life as lessons and some people come in our life as blessings, right? And I think it's not just people, but it's situation. You know, we can also focus on just the bad part, but if we accept it, we can actually move from it. So I think today, you know, I'm so happy you're here, Sir Daniel WINN, because you're reminding us that, you know, art is about communication. Art is about feelings. And I think when you have such a permanent exhibit at Golden West College, you're giving these people and these students kind of like facilitating conversation, facilitating their feelings and making them, you know, feel as they walk past this piece and maybe stop to enjoy it and maybe also learn, you know, the artist behind the piece. So as we close the program, Sir Daniel, I want to ask you, you know, what is that one lesson you feel that you've learned? I know there's so many, but what is that one lesson that really impacts your work every single day? Cái bài học trên đời của anh lúc nhỏ đến bây giờ đó, the lesson I've learned is probably believe in yourself. Mình phải tin tưởng mình. Tại vì tin tưởng là mình có cái khả năng, về mình có cái giá trị, phải không anh? Lúc nào mình phải có tin tưởng cái khả năng với cái giá trị của mình. Tại vì cái giá trị của mình trên đời này đó là ý trời sanh mình trên đời này. There's a purpose. Yeah. Nó có cái reason. And that reason you have to believe and find out what that reason is. Because once you understand what that reason is and make a positive influence in this world, the world and the future generation will be such a better place because of each of us. All of us make a difference, not just individually, but it takes individually to make all of us successful. So cái bài học của anh đó là cuộc đời lúc nào cũng chaos, cũng là rất là có nhiều cái khó khăn. Yeah. Nhưng mà cái khó khăn đó mình phải chấp nhận, thì sau khi đó mình sẽ thành công. Đừng có give up, đừng có bỏ, đừng có buồn, đừng có thấy cái gì mà cuộc đời tại sao, đừng có xài cái chữ anh lúc này I don't want to use the word why me. Đừng có anh không muốn xài cái chữ tại sao. Mình chấp nhận cái đó, and sau khi đó mình làm cái cuộc đời của mình rất là tốt cho mình, mà sẽ làm tốt cho tất cả người xung quanh mình. Cái đó là cái học của anh trên đời, rất là quan trọng cho anh, mà có thể cái triết lý đó trong cái tranh hay là bức tượng của anh đó, anh sẽ kể trong đó, and anh hopefully mấy người mà sẽ ngó sẽ hiểu cái đó. Yeah. Well, Sir Daniel WINN, once again, thank you so much for being a part of our show. I think, you know, that's a really important message to close out the program, that, you know, it's important that we believe in ourselves, that we love ourselves. And, you know, one thing I want to add is that, you know, there's so many shining stars in the sky. We can all shine. But I think when you believe in yourself, and that's one thing that I learned myself, is that once you learn to believe in yourself, you don't actually dim your own light. And you don't allow anybody else to dim your light. So thank you, Aunt Daniel, for being here and for delivering such an important message and reminding us what art is. And to me, and I think you know that, is art is medicine and art is so healing. What's the last thing you want to say to the audience as we close out the program today? I just want to say thank you so much, Little Saigon TV, and
and Julie for having me here. It's wonderful to be able to share my message and my philosophy. Cái triết lý của anh đó là share cho thế giới đó là rất là quan trọng. And anh rất là grateful and very appreciative for the audience to hopefully go on my website, sirdanielwin.com, or go on my Instagram, sirdanielwin.com, or Facebook, and see my artwork, my vision, and share my journey and follow with me on my journey. Anh rất là cảm ơn quý vị và Little Saigon TV và em Julie. Yeah, cảm ơn anh Daniel. Once again, thank you so much for following up us today and reminding everybody that, February is a month of love, self-love, loving our community and loving each other. Julie một lần nữa muốn cảm ơn Sir Daniel Win đã dành thời gian rất là đặc biệt để trên lên hôm nay trên đài Little Saigon TV chia sẻ về câu chuyện của ảnh, về cái công việc của ảnh, làm sao ảnh hưởng về làm cho sao mình có nhiều cái thành công hơn. Julie luôn luôn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.